Make me swoon, make me sway with your arms, with your rhythm. And bow. Let us dance in the rain, in the war, in the prison. Anh trở về lại với trường cũ, anh lại viết nhạc vào cái giờ mà mọi người thường ngủ. Cảm thấy trống trải dù căn phòng này có đủ giường tủ. Hôm nay anh thấy buồn, buồn hơn cả nhạc trường vũ. Chơi nhạc mới đó vậy mà đã gần 10 năm rồi. Anh buồn vì có những ngày cành lá tâm tư anh lười đâm chồi. Buồn những buồn phiền khiến cho đôi khi lòng này cười không nổi. Buồn vì có những ngày bất ổn nhưng không có đến một người thăm hỏi. Miền Bắc mùa này mưa phùn, thời tiết khó chịu lắm em. Anh đi lanh quanh ngoài đường, đôi con vớt đã lấm lem. Trong đầu anh không định hướng, lời nhạc này cũng mông lung. Bây giờ anh đứng ở đây nhưng tâm hồn ở trên không trung. Thật may là anh có rap, có nhịp beat để thả vào như một tấm đệm êm. Mỗi khi mệt anh ngã vào, đã từng hy vọng và cũng đã từng thất vọng nhiều. Rồi có một ngày tất cả trôi qua nhẹ như một giấc mộng chiều.